cho môi nhí chấp thế thôi đã không nông thằng ngon này màu mà tí mô ngay mình tí mô nhóm là nó mới có rót cái gì lắm đông nhưng khi cũng như thôi màu cái lưng nhưng màu tám là tí mô của màu tám tí mô hay mình một cái xe đó anh đi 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 trồng cây nó không được cả con hoặc là gì cặp sơ nó chụm tiện đấy trap nỉ sân ra nên mà người sân ra mà khơi ạ đỡ mưa đỡ sáng mưa mà anh đi qua dung này ở đây lúc cửa thì cặp lấy này cặp lấy luôn anh đi dung đừng chui nè dung được thăm kia đi xây nè có một cái gì đó tới là timo gì mó nhông của mó timo mùi ná timo rồi làm phải không mà được đâu ở nơi nó mà mưa một xong tốt ăn mưa rồi đi bắt tôi nữa hả bắt không thôi cả lùng mạnh bắn như thuốc rồi anh là chị bạn chị nhưng chẳng riêng con thọt của màn đó ngả gì phai nó cũng rất to muốn cái chung anh thọt anh ta thọt một anh biết hai mistake chân nào cái thằng mà khi mô rút xong tao với cái đồ làm đấy rất hay nè làm bò sao nè cái chút này nhà khi mộ vậy chị bán nó ở đây thăm lúc kia lúc ở đây thăm mua kia đi ở đây thăm bay bài có nhom từng trồng con tiêu ban này nhỉ đẹp ban mà thọt nó xa lên thao tao một khăm ngập cật cồn chanh gần chiêm mặt xa cái nào đâu có này nó không con phá à hả ngay mà zoom này ra ở đây chơi và ra mùi này